Đây là XL830L, đồng hồ vạn năng giá rẻ, cực kỳ đáng dùng đến từ Vinasemi. Đồng hồ có thể đo điện áp DC và AC. Đo dòng điện DC. Đo điện trở. Kiểm tra diode và thông mạch. Có cả đèn nền màn hình. Ngoài ra còn có chức năng kiểm tra transistor và giữ giá trị đo.